Đây, mình có nhận sửa một con đẩy 4 kênh nhé. Đẩy 4 kênh nhé. Của anh em ở nhà hàng Đồng Xếp. Thì ngày hôm nay đã sang ngày thứ 3 nhé. Thời gian làm mất gần 2 ngày nhé. Đây là một hãng đẩy cũng tương đối nhé. Và mình đã sửa phải tháo hết ra nhé. Đấy, ban đầu con này thì hỏng luôn cả hai kênh bên này nhé. Hai kênh bên kia thì vẫn nguyên, và một số tụ đã cong đít nhé. Nhưng mà ý kiến của chủ là thôi vẫn để dùng, bao giờ hỏng thì ta thay một thẻ, bởi vì thay kinh phí nó sẽ lên rất cao nhé. Đấy, bây giờ mình đã sửa xong rồi nhé, chuẩn bị lắp vào phiến tản nhiệt nhé. Và đợt trước mình đã sửa thì mình đã kiểm tra rất là kỹ rồi, nhưng mà quên duy nhất kiểm tra kỹ rồi và lắp vào tản nhiệt như bên kia rồi. Khi đóng điện thì lại dâng bằng nguồn dương nhé. Thì giờ lại phải tháo ra lần 2 nhé. Và kiểm tra thì đây, kiểm tra sẽ còn 101 nhé. Đó, 101 nhé. Đo là bị chập luôn rồi nhé. Đấy, cũng không nghĩ là con này không bao giờ nó hỏng, nhưng mà ở một cái chỗ phần tín hiệu rất đơn giản mà lại hỏng mất con này, chập con này nhé. Làm tìm mãi không ra, tất cả các linh kiện sò chở tụ không hỏng, nhưng mà hỏng duy nhất một con này, thêm một con này nữa. Đấy. Đấy, riêng kênh bên này chỉ hỏng một con này và một con đèn của nhà 551 nhé. Đấy. Mà làm rất là vất vả nhé, một con đèn 551 và một con sò này nhé. Đấy. Làm rất là vất vả. Kênh bên kia thì kênh ở trên này thì hỏng rất là nhiều nhé, nhưng mà làm phát xong ngay nhé. Đã thay một số linh kiện chân rất là to nhé. Đây, con 10 ôm này đã thay linh kiện rất là tốt nhé. Linh kiện của hắn ban đầu ấy thì là chỉ những con 10 ôm như này nhé. Đây mình đã thay linh kiện đúng 10 ôm, linh kiện xịn, chân sáng choang. Ở phía bên này thì chỉ có hỏng mỗi một con này, là một con 551 này bị nổ. Đấy. Một con 551 này bị nổ vào sò nữa. Con sò đây là nó này. Đấy. Và mình đã thay mới 2 con này nhé. Ban đầu là con này nhé, 101 nhé. Giờ mình đã thay mới bằng tụ gốm đẹp nhé, loại tốt nhé. Và máy bây giờ đã chạy ok rồi nhé. Bây giờ đã không còn dâng nguồn nữa, chưa biết chạy ok không thì phần công suất đã được, không còn dâng nguồn nữa. Và bây giờ mình tiến hành là lắp vào tản nhiệt, vào test thử. Không nghĩ là con này nó lại hỏng. Đấy, cho nên là sửa đôi khi mình đã kiểm tra rất là kỹ rồi, nhưng mà cuối cùng thì lại vẫn còn bệnh. Cho nên là còn bệnh, vất vả, coi như là cả buổi sáng tìm tòi, cuối cùng để hỏng vào con này. Kiểm tra rất là kỹ nữa, kiểm tra nguội, kiểm tra nóng thì không thể biết được. Đấy, thì lên kịch luôn nhé. Đấy, 101 mà lên kịch thế này thì thôi xong luôn rồi gì nữa. Đó, thêm một con đấy nữa. Riêng vế bên này, vế bên này chết thì rất là nhiều, nhưng mà làm một lượt là được luôn nhé. Này chết rất nhiều, làm lượt xong luôn. Con không nổ, không làm sao này. Ở đây thì lố mất con này, mình đã thay con zin mà không muốn con zin thay vào. Còn đây là thay con mới, 2 con mới cứng cho đảm bảo nhé. Rồi, mình cũng mến chào các bạn. Mình sẽ dừng video tại đây để lắp ráp cho hoàn chỉnh nhé. Sau mình sẽ có video tiếp theo nhé.